Lý do tại sao Hứa Khải thích Đàm Tùng Vận, không ai ngờ tới, người luôn ai em lặng nhất lại là người yêu cô ấy nhiều nhất. Hứa Khải được biết đến là người trầm tính, ít nói, kín đáo trong mọi mối quan hệ. Anh không dễ rung động, càng không dễ mở lòng, nhưng kể từ khi đóng chung với Đàm Tùng Vận, khán giả tinh ý đều nhận ra ánh mắt anh dành cho cô có gì đó khác, không phải chỉ là đồng nghiệp, không phải diễn xuất, không phải chemistry vì công việc, nó thật hơn, mềm hơn, ôn nhu hơn rất nhiều. Vậy tại sao Hứa Khải lại thích Đàm Tùng Vận? Câu trả lời không chỉ có một lý do mà là cả một hành trình dài của cảm xúc. Một, cái nhìn đầu tiên trên phim trường, ngày đầu tiên gặp nhau, cô đến phim trường với nụ cười quen thuộc, nhẹ, mềm và trong veo. Cô chào từng thành viên đoàn phim, cúi nhẹ người cảm ơn người cầm máy, trợ lý ánh sáng, nhân viên hậu kỳ. Thái độ của cô khiến cả không gian trở nên ấm áp. Hứa Khải đứng phía xa nhìn và chỉ nghĩ cô ấy mềm như nắng sáng tháng 3, nhưng cũng rực như mặt trời. Anh bị thu hút mà không hiểu lý do. 2. Cô ấy lạc quan đến mức biến cả đoàn phim thành nhà. Lần đầu đóng cảnh khó, anh hơi căng thẳng, Tùng Vận lại vỗ nhẹ vai anh, không sao đâu, cứ làm theo cảm xúc của anh, em tin anh. Một câu nói đơn giản, nhưng lại như một liều vitamin tinh thần. Dần dần, anh nhận ra cô ấy mang đến cảm giác an toàn, một thứ rất hiếm với người như anh. Lý do thứ hai, sự tử tế của cô ấy không bao giờ chỉ ở bề ngoài. Một, cô sống chân thành không màu mè, cô không ngại cúi xuống buộc dây giày cho nhân viên đang bận tay. Cô chia sẻ đồ ăn với mọi người, kể cả những nhân viên nhỏ nhất. Một lần quay đêm, trợ lý của anh lạnh run, Tùng Vận đứng lên, tháo khăn quàng đưa cho cậu bé, em còn phải cầm máy, chị không lạnh đâu. Khoảnh khắc đó khiến Hứa Khải lặng người, anh tự hỏi tại sao cô ấy luôn nghĩ cho người khác trước. Đôi khi sự tử tế của cô khiến anh cảm thấy mình trở nên tốt hơn mà không cần cô yêu cầu. 2. Cô không bao giờ phán xét, anh từng có khoảnh khắc stress nặng, diễn không tốt, nhiều người trách, hôm nay Hứa Khải xuống phong độ quá, nhưng Tùng Vận chỉ bảo anh không sao, ai cũng có ngày mệt, mai mình làm lại, không an ủi sáo rỗng, chỉ là chấp nhận anh, và chính điều đó khiến anh mở lòng. Lý do thứ ba, cô hiểu anh hơn bất kỳ ai. Một, cô nhìn thấy những điều anh giấu kín. Hứa Khải là kiểu người ít nói, đôi khi chỉ cần nhìn là biết anh đang suy nghĩ, nhưng Tùng Vận chỉ cần liếc qua là biết anh buồn. Một ngày quay mệt, anh không nói câu nào, cô hỏi nhẹ, anh đang lo gì thế, có thể nói cho em được không? Không ai từng hỏi anh câu đó, không ai để ý đến tâm trạng nhỏ nhất của anh, chỉ có cô. 2. Cô khiến anh cảm thấy được thấu hiểu, anh từng nói đùa, em đọc được suy nghĩ của anh sao? Cô cười, anh ghi hết lên mặt rồi, em chỉ đọc thôi. Nghe tưởng đơn giản, nhưng đối với người luôn giấu cảm xúc như Hứa Khải, đó là sự ấm áp hiếm hoi anh không muốn đánh mất. Lý do thứ tư, giọng hát của cô là thứ khiến anh muốn mở trái tim. Đây là khoảnh khắc khiến cảm xúc của anh bùng nổ. Trong một buổi nghỉ quay, cô bất ngờ hát Bạn Luôn Có Đôi Cánh Riêng của mình. Hứa Khải cảm giác như ai đó mở cửa trái tim đã đóng lâu năm của anh. Giọng hát ấy không hoàn hảo, nhưng chân thật, dịu dàng và chứa sự tin tưởng khó diễn tả. Câu hát giống như chú cá nhỏ cũng có đại dương, khiến anh nghẹn lại, vì anh từng cảm thấy mình là chú cá nhỏ mắc kẹt trong bể kính. Chỉ có cô hát lên, anh mới tin mình cũng có đại dương rộng lớn để bơi. Trong khoảnh khắc đó, anh thích cô, anh chắc chắn như vậy. Lý do thứ 5, cô khiến anh muốn trở thành phiên bản tốt nhất của mình. 1. Cô khiến anh cố gắng mà không cần nói. Sau khi gặp cô, anh muốn làm việc tốt hơn, cư xử nhẹ nhàng hơn, sống tử tế hơn, không phải vì ép buộc, mà vì cô giống như tấm gương khiến anh muốn soi mình vào và thay đổi. 2. Sự dịu dàng của cô khiến anh trở nên mạnh mẽ. Nhiều người nghĩ dịu dàng là yếu đuối, nhưng Hứa Khải hiểu dịu dàng chính là một dạng sức mạnh, và cô chính là sức mạnh đó, một kiểu sức mạnh giúp anh đứng lên sau những ngày tệ nhất. Lý do từ sau, ngoài màn ảnh, cô vẫn đẹp như vậy, không phải đẹp theo kiểu lộng lẫy, mà là đẹp theo cách khiến anh muốn nhìn mãi. Nụ cười nhỏ nhẹ, đôi mắt cong cong, bờ vai nhỏ xíu nhưng ấm, giọng nói mềm như tơ, cách cô buộc tóc gọn khi tập cảnh, hay cách cô nghiêm túc khi đọc kịch bản, tất cả đều khiến anh bị cuốn vào dù không muốn. Lý do thứ 7, cô giống như một người đến đúng thời điểm. Trong thời điểm anh áp lực, mệt mỏi, hoang mang, mất phương hướng, cô xuất hiện như ánh sáng trong bộ phim đời thật của anh. Không ồn ào, không chói lóa, chỉ là sự hiện diện nhẹ nhàng đủ khiến anh thở dễ dàng hơn. Anh từng nghĩ nếu gặp cô sớm hơn hoặc muộn hơn, có lẽ tôi đã không thích cô đến vậy, vì cô xuất hiện đúng lúc anh cần nhất, và điều đó khiến cô trở nên đặc biệt. Lý do thứ 8, cô cho anh cảm giác muốn bảo vệ. Đàm Tùng Vận luôn vui vẻ, nhưng sau vẻ vui ấy là một trái tim nhạy cảm. Cô dễ bị tổn thương hơn người ta nghĩ, anh muốn bảo vệ nụ cười ấy, muốn giữ cô khỏi những điều xấu, muốn đứng ra trước mọi sóng gió, đó là bản năng, một bản năng chỉ xuất hiện khi đàn ông thực sự thích một người. Lý do thứ 9, cô khiến anh tin vào tình cảm một lần nữa. Trong thế giới giải trí, cảm xúc thật rất khó giữ, con người dễ tổn thương, tình yêu dễ tan, nhưng với cô, anh thấy sự chân thành, sự tử tế, sự trung thủy, sự nhẹ nhàng nhưng kiên định. Cô khiến anh tin rằng tình cảm đẹp vẫn tồn tại, rằng chỉ cần gặp đúng người, mọi thứ sẽ trở nên đáng giá.
Cuối cùng, không phải vì cô đẹp, không phải vì họ hợp tác, không phải vì truyền thông đẩy thuyền, mà đơn giản vì trái tim anh rung động khi ở cạnh cô, không cần lý do, không cần logic, không cần sắp xếp. Đàm Tùng Vận khiến anh cảm thấy bình yên khi mệt, vui khi buồn, được nhìn thấy khi lạc lõng, được tin tưởng khi hoang mang, được là chính mình khi tất cả đều đòi hỏi anh phải hoàn hảo, và đó chính là tình cảm thật. Tình cảm không ồn ào, không khoe khoang, không áp lực, chỉ là một người đàn ông yêu một người phụ nữ bằng cách lặng lẽ đứng cạnh cô. Vì cô là ánh sáng, là sự dịu dàng, là điều bình yên, là sức mạnh, là gương soi tốt đẹp, là người hiểu anh hơn bất cứ ai, là người khiến anh muốn ở lại, và vì anh thích cô, chỉ vậy thôi, đơn giản nhưng chân thật, một câu hỏi không ai dám hỏi, và một câu trả lời anh cũng không dám nói. Hứa Khải từng hỏi chính mình vô số lần, tại sao mình lại thích cô ấy, nhưng thật là, càng hỏi, anh càng không tìm được một lý do cụ thể. Bởi vì tình cảm dành cho Đàm Tùng Vận không phải là thứ được tạo ra từ một sự kiện lớn, không phải là khoảnh khắc định mệnh thấy ánh hào quang, mà là từ những điều nhỏ bé đến mức chính anh cũng không nhận ra, cho tới khi nó đã trở thành nơi trú ngụ ấm áp nhất trong lòng. Anh thích cô ấy vì nụ cười không bao giờ tắt. Nụ cười của Đàm Tùng Vận có một sức mạnh kỳ lạ, không phải kiểu đẹp choáng ngợp, cũng không phải nụ cười ngôi sao, nó là nụ cười thật đến mức khiến người đối diện lúng túng. Có lần, khi cả hai đang chờ quay một cảnh khó, trời nắng, đoàn phim mệt rã rời, Đàm Tùng Vận ôm ly trà sữa vừa được trợ lý đưa đến, quay sang Khải nói, anh uống trước không, em nhường anh trân châu. Câu nói đơn giản thế thôi mà khiến Hứa Khải im lặng mấy giây, vì ở giới giải trí này, ai cũng mải nghĩ cho bản thân, còn cô, luôn để tâm đến người khác. Lúc đó anh nghĩ nụ cười này, thật đáng để người ta che chở. Nhiều lúc áp lực đóng phim khiến Hứa Khải kiệt sức, một ngôi sao trẻ, yêu cầu cao, khán giả soi từng chi tiết. Anh từng mất ngủ vì một lời chê, từng buồn cả tuần vì một cảnh quay chưa đạt. Nhưng lúc đó, Đàm Tùng Vận luôn nói, không sao, làm lại là được, ai chẳng có lúc không tốt, quan trọng là mình biết sửa. Giọng cô nhẹ như gió, nhưng lại thấm đến lạ, hệt như cô truyền cho anh một loại năng lượng của sự bình yên. Hứa Khải không dám thừa nhận, nhưng thực tế là trong những ngày tâm trạng tệ nhất, chỉ cần thấy bóng dáng nhỏ nhỏ của cô xuất hiện, tâm anh liền dịu lại. Đàm Tùng Vận là kiểu người làm việc rất nghiêm túc, nhưng không khoe khoang, không than thở, không ca thán, không khoác lác. Cảnh khó mấy cô cũng làm, cảnh cảm xúc nhiều đến mức mắt đỏ, cô cũng chỉ nói, làm lại đi đạo diễn, em chưa thấy ổn. Hứa Khải từng đứng nhìn cô diễn cảnh nội tâm liên tục suốt 2 tiếng. Khi đạo diễn hô, cắt, cô chỉ mỉm cười, Khải này, anh thấy ổn chưa? Nếu chưa thì em làm lại. Ánh mắt cô lúc ấy kiên định đến mức khiến anh rung động. Có những người càng nỗ lực càng muốn khoe, còn cô, càng nỗ lực càng khiêm tốn. Hứa Khải thích kiểu người như vậy. Điều chạm đến anh nhất không phải là nhan sắc hay sự nổi tiếng, mà là cái cách cô đối xử với bất kỳ ai. Một nhân viên ánh sáng mới vào nghề làm đổ nước, cô không trách, ngược lại còn bảo, không sao đâu, em dọn giúp anh nhé. Khi một diễn viên quần chúng quên lời thoại, cô nói, không sao, làm lại, đều từng là người mới mà. Hứa Khải thích cái cách cô khiến người khác cảm thấy dễ thở, thích cái cách cô khiến cả đoàn phim bớt căng thẳng chỉ bằng vài câu nói nhỏ. Sự tử tế của cô, không phô trương, nó tự nhiên như hơi thở. Với truyền thông, anh phải hoàn hảo, với khán giả, anh phải mạnh mẽ, với đồng nghiệp, anh phải là người đàn ông trầm ổn. Chỉ riêng trước mặt Đàm Tùng Vận, anh được là chính mình. Có hôm quay đến 3 giờ sáng, anh buồn ngủ đến mức mắt mở không nổi. Cô đưa cho anh miếng bánh nhỏ, nhẹ nhàng nói, ăn chút đường cho tỉnh đi, đừng gồng nữa. Anh nhìn cô mà suýt nữa bật cười, lâu lắm rồi mới có người nhìn thấu anh dễ dàng như thế. Đằng sau ánh đèn sân khấu là những đêm lạnh, những bữa cơm một mình, những lúc đọc bình luận tiêu cực mà không biết tâm sự cùng ai. Nhưng khi làm việc với cô, Hứa Khải nhận ra cô đem đến một cảm giác quen thuộc như gia đình. Một lần, trời đổ mưa bất chợt, anh chạy vội từ máy quay ra thì thấy cô dừng lại, che ô cho anh, đi từ từ thôi, anh trượt chân giờ em không biết cứu sao. Anh cười, còn cô che ô cao hơn để nước mưa không bắn vào anh. Hứa Khải chưa từng nói câu này với ai, nhưng khoảnh khắc ấy, tim anh đã trượt chân trước. Hứa Khải từng là người có phần nóng nảy, đôi lúc cố chấp, nhưng mỗi khi nhìn cách cô xử lý mọi chuyện, chân thành nhưng không quá mềm, kiên cường nhưng không lạnh lùng, mạnh mẽ nhưng vẫn giữ được sự dịu dàng, anh bắt đầu muốn thay đổi, không vì khán giả, không vì sự nghiệp, mà vì anh muốn xứng đáng đứng cạnh cô. Có một lần, một bình luận tiêu cực xuất hiện dưới bài đăng chung của cả hai. Anh đọc xong hơi bực, nhưng chưa kịp nói thì cô đã cười, không sao đâu, họ đâu biết mình thực sự thế nào, mình biết là được rồi. Cách cô nhẹ nhàng trước những lời ác ý khiến anh khâm phục. Cô không chống trả, cũng không buồn, chỉ đơn giản là không để những điều đó làm tổn thương mình. Anh nghĩ một trái tim đẹp như thế,
Ai mà không thích, không phải vì cô nổi tiếng, không phải vì cô xinh đẹp, không phải vì cô hoàn hảo, mà vì cô là Đàm Tùng Vận. Nói chuyện líu lo nhưng luôn tinh tế, Đàm Tùng Vận chăm sóc mọi người như thói quen, Đàm Tùng Vận nhỏ nhắn nhưng mạnh mẽ, Đàm Tùng Vận nhìn anh bằng ánh mắt chân thành đến mức khiến anh muốn bảo vệ cả đời. Hứa Khải thích Đàm Tùng Vận vì trên đời này không ai giống cô, và cũng không ai có thể thay thế cô. Anh không biết tương lai thế nào, không biết hai người sẽ có cơ hội tiến xa hay không, nhưng anh biết rõ một điều, trong lòng tôi, cô ấy đã chiếm một vị trí mà không ai có thể chạm đến.